đời sống bao nhiêu khó. Nhấp trên đời vơi ai gọi với mày ta? Ồ, em gọi. Alo, em hả? Anh đang coi báo. Đang ngồi với lính của anh nè. Ông thần giữ cửa của anh nè. Trời ơi, đẹp lắm, rất là hiền. Sao giờ rủ đi chơi hả? Để anh coi bà thức chưa, bà ngủ chưa nha. Rồi em chờ chút xíu nha. Anh đến với em liền mà. Trời, máu mà anh biến cái tới em liền à. Rồi chờ anh nha. Đi chơi với người yêu tôi, đi chơi với bạn gái thôi. Hồ biến.